Trời ơi, bây giờ lại quay về 4 quận, hôm nay đi 8 quận lên đón Thanh Điền á. Em đang chuẩn bị làm một cái chương trình để tên là Show diễn cuộc đời, mà em tính làm em tặng anh đó. Phải cho hay trước 1 năm, 2 năm gì mới được. Gì dữ vậy? Biển sóng thét gào, một ngày nhớ mẹ sóng trào khơi xa. Cảm ơn anh Vũ Điền đã cho Thanh Điền một món quà này. Thanh Điền chắc không bao giờ mà bỏ quên cái đàn này được đâu. Quý vị và các bạn thân mến, Colorman cùng đoàn đang tìm đến nhà của chú Thanh Điền. Chú là một cái nghệ sĩ đàn guitar rất là nổi tiếng ở quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ này. Dạ, em chào anh. Chào. Em tên Điền luôn. Dạ, đã. Dạ. Đã. Ủa anh bị khiếm thị là bẩm sinh hay là sao? Khiếm thị bẩm sinh. Bẩm sinh luôn hả anh? Dạ. Ồ dạ. Anh bắt đầu tập đàn từ năm mấy tuổi, lúc nào anh? 6 tuổi đó. Đó, 6 tuổi. 6 tuổi. Rồi. 6 tuổi là bà cầm cái đờn, không phải cái đờn guitar nữa mà là cái đờn gì đó. Cái đờn gì 8 giây này, cái đờn gì quên rồi. Dạ. Cái đờn 8 giây đó. Anh khỏe không? Dạ. Hôm nay thấy anh ngon lành nha. Chứ hôm trước, 2 năm trước là thấy anh hơi yếu á. Bây giờ vẫn yếu như thường. Ủa vẫn yếu hả? Đó, được yếu như thường. Ừ. Thấy vậy mà vẫn yếu. Dạ. Nhưng mà anh còn đờn không? Đó, còn chứ. Ủa sao? Còn, Em thấy móng tay rồi hết trơn rồi làm sao đờn? còn móc này nè. Khẩy đờn, khẩy phóng này cái đâu, khẩy gì cái đâu. Trời ơi, phím này sao đàn được ta? Trời ơi, hay lắm á. Nhớ anh quá. Bây giờ em nói anh cái này nè. Hôm nay em tìm về em thăm anh là một ha. Dạ. Em đang chuẩn bị làm một cái chương trình để tên là Show diễn cuộc đời, mà em tính làm em tặng anh đó. Nói chung là mình đam mê, rồi mình chơi cũng hay hay. Nhưng mà trước giờ mình toàn là đi đánh, gọi là đi đánh dạo không à. Thì ngày này em sẽ tổ chức một show, xong anh là nhân vật chính, cho em mời ca sĩ tới. Là em kêu gọi Mạnh Thường Quân sẽ giúp anh ha. Chưa dám hứa đâu, tại vì cái đó là chương trình đó là cao cấp rồi, không dám. Không có cao cấp gì chứ, có nhiều người giống như anh lắm. Ừ. Chưa. Sao vậy? Phải cho hay trước, chừng cao khoảng chừng Không, em chưa làm liền. Sẽ sắp xếp đàng hoàng chứ. 1 năm, 2 năm gì mới được. Gì dữ vậy? Này kia bây giờ già rồi đâu có nhớ nữa đâu. Không, vậy phải tranh thủ làm. Tại vì em mê cái ngón đờn của anh. Anh là một trong những người đầu tiên em nghĩ tới luôn nha, nên anh tham gia một cái cho bà con, không? Vô đó. Xong em mời ca sĩ tới đàng hoàng nha. Ca cổ có, ca bolero có, ca tân nhạc có. Anh nghe được không? Quá yên. Quá im. Được chưa? Nhiều khi cuộc đời một mình chỉ có một lần mình có một cái chương trình như vậy thôi. Dạ. Thì Vũ Điền ráng làm cái cho Thanh Điền vui Vui. ha. Dạ. Rồi, đi tìm gần chết luôn. Trời ơi, hên quá. Kính chào quý vị các bạn. Bây giờ thì mình vừa đến Cần Thơ, vậy mình cũng đến xem thử cái sân khấu tại Vạn Phát Riverside. Đang trong lúc các bạn đang chuẩn bị sân khấu thì bây giờ mình cùng với một nhóm nữa sẽ đi vào đón anh Thanh Điền.
Anh Thanh Điền chắc cũng đang rất là háo hức, đang chờ mình ở tại chùa Long Sơn Cổ Tự. Và mình quyết định không đi xe hơi, quyết định đi xe máy để đi vào những cái con đường làng, đi vào những cái con đường quê để trải nghiệm. Bởi vì một lý do nữa là vì anh Thanh Điền anh không thể đi xe hơi được. Anh Thanh Điền không đi xe hơi bởi vì anh chóng mặt. Và hôm nay Vũ Điền sẽ chở Thanh Điền đi. Ta-đen! Trời, anh nằm đồng đưa trên võng. Trời ơi, hôm nay là láng cón người ta. Ơi, thôi giờ em chở anh đi xe máy cho nó mát. Đó, chứ anh biết anh đi xe hơi không nổi, anh khó chịu. Rồi, bạn nào đứng sau đỡ cho anh lên được không? Rồi. Ông vừa nói dứt tiếng rồi lên tới nhà. Nói dứt tiếng rồi lên tới. Mình làm một cái sân khấu ở ngoài trời. Đó, xong rồi bà con họ ngồi họ coi, nghe, giao lưu. Có bé Hiền Trân nè với bà nội xuống nè. Đó. Trời ơi, nãy đi là qua bốn huyện luôn á. 4 quận. Trời ơi, từ Ninh Kiều bây giờ lại quay về 4 quận, làm nay đi 8 quận lên đón Thanh Điền á. Cái này ngon nè. Được chưa? Xịn chưa? Rồi, hôm nay là về khách sạn chăn ấm nệm êm là ngủ một giấc cho nó. Tối nay ngủ một giấc cho nó đã nghe. Dạ. Giờ dịnh nha. Rồi, ok rồi xuống đò. Wow. Tên đó, cảm nhận được không? Đó, độ dốc. Này được nè. Đó. Cái này mà nếu mà trường hợp mà nếu mà tắm Nhưng mà tắm hả? Thôi. Đó, ngày mai là toàn là ca sĩ thượng thặng cho nên là chắc mình khó có cơ hội vô hát một bài coi như đâm hơi. Rồi lâu lâu về bến đò quê, nó nhỏ, nó dễ thương gì đâu á bà con cô bác ơi. Mà quý khán giả nào ở Cần Thơ ngày mai tranh thủ chạy xuống để xem Thanh Điền nha. Vô đó, cái này ngon nè. Rồi tua. Đó, vô đó. Bao giờ đó? À. Đang có 1 tỷ khán giả trên khắp hành tinh đang theo dõi chương trình show diễn cuộc đời. Ten. Cảm ơn khán giả nhiều. Đó, quý vị các bạn vừa nghe cái giọng nói của nhân vật chính của chúng ta trong show diễn cuộc đời ngày hôm nay, đó chính là anh Thanh Điền. Hoàng kính chào quý vị khán giả gần xa. Trước khi chương trình bắt đầu diễn ra thì mình xin phép được đi một vòng để giao lưu với quý khán giả ở đây. Thật ra thì ở đây hôm nay có rất nhiều khán giả đến đi từ Sài Gòn xuống. Cũng có những khán giả đi từ Tiền Giang qua, rồi Hậu Giang, rồi cả Long Xuyên. Nói chung là rất nhiều khán giả. Thì hy vọng là với sự lan tỏa của show diễn cuộc đời trong thời gian sắp tới thì sẽ còn nhiều khán giả nữa đến từ những phương trời rất xa xôi. Và một lần nữa thì xin giới thiệu quý vị các bạn đó. Mình đứng xa xa để cho người diện kiến anh Thanh Điền chút xíu ha. Tại mình ngồi gần nó nhìn giống như hai anh em. Để coi như anh em đây. Coi như anh em đi hả? Rồi chơi luôn. Thì hôm nay thì có một số nghệ sĩ từ thành phố Hồ Chí Minh cũng xuống đây cùng tham gia với chương trình. Thì mình cũng xin nói lại là cái chương trình này là hoàn toàn là không có thu tiền vé. Và toàn bộ cái số vé được phát ra với quý khán giả ở đây thì tùy tâm của quý bà con cô bác thôi. Chúng ta ủng hộ cho cái nhân vật chính của mình được bao nhiêu hay bao nhiêu. Đó, thì cái này là tùy tâm thôi. Coi như là đây là một cái show diễn mà mình nghĩ chắc cuộc đời cũng chỉ có một lần. Có một cái tin vui nữa mà hồi nãy là quý mạnh thường quân ở các nơi gần xa trước khi chương trình diễn ra đã ủng hộ cho chương trình bao nhiêu tiền rồi.
cũng khá khá đó, con số cũng lớn lớn. Còn phía bên nhánh của bà nội và bé Hiền Trân thì cũng đã chủ động là vận động mọi người ủng hộ anh Thanh Điền, và hình như cũng được hơn 20 triệu rồi theo mình nhớ vậy đó. Như vậy là Hôn Đậm hy vọng ngày hôm nay không chỉ là một cái chương trình mà nó thật sự ý nghĩa nè, thật sự là một cái chương trình mà có nhiều cái để xem, mà ngoài ra mình tin rằng là hôm nay những cái phần quà đó thực ra nó sẽ làm ấm lòng anh Thanh Điền. Có lẽ đây là cái ngày một cái chương trình, một cái sự kiện mà với ảnh mình nghĩ là nó là một cái kỷ niệm mà khó quên. Rồi Thanh Điền có khớp không? Thấy cũng không tốt, thành ra không có nói chuyện được. Mình đã nói là mình tri ân được quý vị thính giả gần xa đã thương mình mà để mà nghe chương trình này. Rồi sau này á là mình tri ân những cái người ca sĩ mà đã không quản Thanh Điền khiếm thị mà xuống đây mà để mà hát hỗ trợ cho Thanh Điền. Thanh Điền rất là cảm động, xúc động. Nói hồi là xúc động, hồi là coi chừng có được khóc đó. Cảm ơn các ca sĩ, với trong đó có cả cảm ơn cô Tiết Hằng với Quyền Hiền Trân với các ca sĩ ở trên thành phố nhiều lắm, trong đó có chị Quyên. Thì chắc là để không để quý khán giả chờ lâu nữa thì bây giờ mình sẽ bắt đầu chương trình. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời, chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện. Chương trình sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7 với sự đồng hành của Colorman Fashion và Colorman Food Mart. Và kính thưa quý vị và các bạn, bây giờ thì có lẽ là chắc là Colorman xin được phép giới thiệu đến quý vị và các bạn nhân vật chính của chương trình ngày hôm nay. Cũng tên Điền nhưng không phải là Bửu Điền mà là anh Thanh Điền. Rồi chắc có lẽ là mình mời anh Thanh Điền lên sân khấu luôn ha. Rồi hỗ trợ cho anh 2 cái ghế đi. Rồi đưa ghế lên rồi anh, mình chuẩn bị hết mọi thứ rồi xong rồi. Dạ quý bà con cô bác, thấy hôm nay anh Thanh Điền mặc đồ đẹp không ạ? Trời tiện ghê ha, có cái áo này xong nhét luôn cái song lan vô túi luôn. Bởi vậy vô nè. Bởi vậy vô rồi đó. Đây cái ghế nha, từ từ nha. Rồi ok, bước qua luôn. Đây cái ghế, rồi được không? Đó. Bây giờ trước khi chương trình diễn ra thì xin phép gửi tặng cho Thanh Điền một cái món quà. Mình nghĩ rằng là 50 năm gắn liền với cây đàn guitar, nhưng mà có lẽ là anh Thanh Điền chưa bao giờ có một cây đàn mà nó tươm tất, cho nên mình cũng cố gắng là tìm được một cây đàn mà hy vọng rằng anh ấy thích. Mời các bạn mang lên mình. Đã chết chắc Thanh Điền cũng không bao giờ mà bỏ quên cái đàn này được đâu. Rồi giờ mình mở xong mình chơi luôn nha. Dạ. Đó. Đi. Đó, ok rồi đây. Rồi Thanh Điền so giang gì đi nha. Đó. Rồi giờ Thanh Điền khỏe chưa? Dạ. Sẵn sàng chưa? Chơi ha. Sẵn sàng. Rồi cháy nha. Dạ. Rồi ok. Dạ thưa quý vị các bạn, mở màn cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay, xin hân hạnh giới thiệu với quý vị và các bạn tiết mục đầu tiên xin được giới thiệu bạn Hiền Trân, quán quân của Thần Tượng Tương Lai. Và Hiền Trân sẽ trình diễn ca khúc Mẹ Tôi của nhạc sĩ Trần Tiến. Và kính thưa quý vị và các bạn, bài hát này thì Hiền Trân cũng đã từng hát chung với anh Thanh Điền cách đây 2 năm.
Cảm ơn Hiền Trân đã mở màn với một tiết mục rất là sâu lắng và rất nhiều cảm xúc. Bài hát này thì mới vừa sáng nay thôi, là chỉ tập có đúng một lần với anh Thanh Điền mà thôi. Nói như vậy để quý vị các bạn thấy rằng là cái khả năng của anh Thanh Điền, khả năng đệm nhạc của anh Thanh Điền là mình có thể nói là trên cả tuyệt vời. Anh chỉ có thể nghe qua một lần thôi là anh có thể đánh lại được ngay lập tức. Và tiếp tục cái bài hát kế tiếp, đó là bài Nắng Có Còn Xuân của nhạc sĩ Đức Trí qua phần trình bày của Hiền Trân. Mùa xuân ơi, ta nghe mùa xuân hát bên kia trời, đồi núi xanh ngời. Đâu đây tiếng đàn cầm buông lá lời, đâu đây tiếng lòng tôi nghe tí tơi. Và em tôi lung linh giọt sương trắng trong vơi vợi. Em biết yêu rồi, em yêu những chiều ngồi nghe rõ rơi. Em yêu tiếng đàn tôi yêu thế thôi. Như bao giọt sương còn vương mình trên lá, như bao nụ hoa ngát xinh môi em cười. Như xuân chờ đông tình ta còn xa quá, nên em chờ anh chẳng biết đến bao giờ. Đêm nay từng đàn chim trắng về xa em, biết ngày xuân nắng có còn vương trên môi em. Mùa xuân ơi, ta nghe mùa xuân hát bên kia trời, đồi núi xanh ngời. Đâu đây tiếng đàn cầm buông lá lời, đâu đây tiếng lòng tôi nghe tí tơi. Và em tôi lung linh giọt sương trắng trong vơi vợi. Em biết yêu rồi, em yêu những chiều ngồi nghe rõ rơi. Em yêu tiếng đàn tôi yêu thế thôi. Như bao giọt sương còn vương mình trên lá, như bao nụ hoa ngát xinh môi em cười. Như xuân chờ đông tình ta còn xa quá, nên em chờ anh chẳng biết đến bao giờ. Đêm nay từng đàn chim trắng về xa em, biết ngày xuân nắng có còn vương trên môi em. Rồi, cảm ơn Hiền Trân nha. Rồi chú gửi tặng con một bó hoa nữa. Quý khán giả thân mến, chắc là mình cũng xin phép giao lưu một chút xíu với lại cô Tuyết Hằng là bà nội của bé Hiền Trân. Mình vẫn còn nhớ cái chương trình Thần Tượng Tương Lai ngày trước, cách đây 3 năm. Thì mỗi lần mà bé Hiền Trân lên đi thi á, mỗi một vòng thi thì ngoài bố mẹ thì luôn luôn là có một cái người đi theo mà ngồi ở rất là sâu, để ý lắm mới thấy, đó chính là chị Tuyết Hằng là bà nội của bé Hiền Trân.
Thì mình ngồi bên trong á, mình ngồi mình nhìn ra mình mới thấy sao có một cái chị lớn lớn tuổi mà lúc mỗi lần bé Huyền Trân lên hát là dưới chị máu lắm, xong giống như là chị đang biểu diễn trên sân khấu vậy đó, máu hơn cả con nữa đó, đúng không? Bà thì bà theo con suốt luôn, là trước khi đi thi nữa thì bà ôn luyện từ những cái chương trình nhỏ, ví dụ như ở trường, ở lớp đồ, thì bà vẫn là người mà tập bài cho con nè. Đến khi mà tham gia chương trình Thần Tượng Tương Lai thì từ chương trình đến hết cuối chương trình luôn thì bà lúc nào cũng đi theo sát con, và hiện tại vẫn như vậy. Tới bây giờ thì bà còn hướng dẫn cho con không? Dạ có. Dạ. Hiện tại thì bà thì đang ở Cần Thơ, còn con thì ở trên Sài Gòn, nhưng mà khoảng rảnh thì con sẽ điện thoại cho bà chỉ bài cho con. Dạ thưa chị, ngoài Hiền Trân thì chị còn huấn luyện được đệ tử nào ở dưới Cần Thơ không? Ở Cần Thơ thì tôi có một lớp được gọi là nhóm Văn Khuyên, và hiện giờ thì trong lớp có gần 30 bé. Nhỏ nhất là 5 tuổi và lớn nhất là cỡ trạc tuổi Hiền Trân. Tôi rất là thích, không phải là những các bé năng khiếu, mà đặc biệt những bé mà sinh ra không phải là bị khiếm khuyết bẩm sinh, như là các bé có tật nói ngọng, nói lắp, hoặc là nói chậm đó, hoặc là nhát. Thì hầu như tôi rất yêu thích dạy những cái tình trạng những bé đó, để giúp cho bé có thể mạnh dạn, có thể lưu loát, để có thể tiếp cận được với bạn bè và tiếp cận với mọi người. Thì đó là cái lớp Văn Khuyên hiện bây giờ. Yeah. Cảm ơn chị nhờ vào những cái chia sẻ của các cái lớp học, các cái sự đào tạo âm thầm của chị. Dạ thưa chị, chắc là có lẽ cũng xin chị thêm ít phút nữa. Chị có gì gửi gắm hay là có chia sẻ gì với anh Thanh Điền nữa? Dạ, đây là cái nhiệm vụ chính của đêm diễn hôm nay. Khi mà bé Hiền Trân gọi về: nội ơi, con sẽ được chú Bửu Điền cho tham gia đêm nhạc, gọi là đêm nhạc gì? Show diễn cuộc đời. Tôi rất là ngạc nhiên và tôi rất là vui. Tại vì một lần trước, cách đây 2 năm, Bửu Điền đã cho hai bà cháu tôi về nhà của Thanh Điền. Và khi tôi gặp em ấy thì tôi ngạc nhiên thật sự. Tôi nghĩ rằng cái tiếng đàn của em ấy nó sẽ ảm đạm. Nhưng không, quý vị nghe thấy không? Trong cái tiếng đàn, dù là đánh những bài nhạc buồn, nhưng trong cái tiếng đàn của anh ấy hoàn toàn mang đầy một cái màu sắc rất là tươi và rất là vui. Trèo lên dãy núi thiên thai, ôi mẹ tôi về đâu. Cho nên là khi tôi hát với anh ấy, đặc biệt cái bài Sóng Đêm cách đây 2 năm, thì tôi không hiểu tại sao mà tôi lại hát được cái cảm xúc như vậy. Chắc có lẽ là vì nhìn anh ấy và nghe em ấy đàn, cho nên đã tạo cho tôi một cái nguồn cảm hứng. Và tôi mong rằng cô Lâm Han hãy là một cái cầu nối, làm sao để cho cái tiếng đàn của em Thanh Điền luôn luôn được vang xa, càng ngày càng vang, vang mãi và chạm tới trái tim tất cả mọi người trên đất nước Việt Nam và cả ở ngoài nước ngoài. Và một điều nữa là chúng tôi bằng một cái phần rất là nhỏ nhoi biết là đêm nay là cô Lâm An đã tổ chức một cái đêm nhạc nhằm mục đích là chúng ta cùng chung tay chia sẻ, bớt đi một ly cà phê, bớt đi một tô hủ tiếu, để chúng ta cùng nhau chung tay góp sức để hỗ trợ cho Thanh Điền. Cho nên là nhóm Văn Khuyên hát của chúng tôi cùng với lại con chim đầu đàn là Hiền Trân, chúng tôi đã quyên góp tổng cộng được 22 triệu 900 ngàn. Trong đó có 5 triệu là fan hâm mộ của Hiền Trân ở Hải Lăng, Quảng Trị 5 triệu. Còn lại là của ở nhóm Văn Khuyên hát. Xin được trao cho anh Thanh Điền hôm nay ạ. Dạ thưa em, xin phép em giữ ở đây để lát em sẽ có một cái tổng kết. Cảm ơn cô Tiết Hằng và nhóm Văn Khuyên và cùng với cô Hiền Trân đã thương Thanh Điền mà góp những cái phần quà rất là lớn. Thanh Điền thành thật tri ân nhiều lắm, mà xúc động luôn, nhiều khi nói không được luôn.
Quý vị các bạn thân mến, tiếp theo chương trình thì mời quý vị các bạn theo dõi phần trình diễn của một giọng ca rất là trẻ, ca sĩ Chu Chu. Và ngày hôm nay thì bạn Chu Chu cũng có mặt ở đây và cũng sẽ mang đến cho chúng ta một cái ca khúc mà do chính bạn sáng tác đầu tiên. Đó là Em Nói Anh Nghe Nè. Và kính thưa quý vị các bạn thì hồi sáng thì trong cái phần rehearsal, phần tập luyện của bạn Chu Chu trên sân khấu này thì lúc đó cũng có anh Thanh Điền ngồi đây. Và anh Thanh Điền sau khi ngồi nghe cái bài này, anh Thanh Điền nói: ủa cái bài này đâu ra hay vậy? Rồi ảnh cũng nói thôi cho tôi đời bài này nhé. Đáng lẽ là bạn Chu Chu vừa đàn vừa hát luôn, nhưng mà vì anh Thanh Điền nói thôi tôi thấy bài này hay quá để tôi đàn luôn cho, thì sáng nay anh cũng chỉ mới ráp có đúng một lần. Dạ, mời quý vị các bạn cùng nghe. Em nói anh nghe nè, yêu em anh có thiệt gì không? Còn danh ngôn hạnh em có đủ, tình yêu với anh luôn là bất hủ. Anh ơi em chiều anh quá rồi, anh hư có phải vậy không? Anh nóng bỏng như Sài Gòn vậy, làm con tim em lại tan chảy. Muốn anh nắm tay em, nói yêu nói thương em, khẽ hôn lên môi em, và rồi từ vào vòng tay anh luyến lưu nước hoa anh, ngất ngây mất môi anh, nói em là của anh, nói ta là của nhau. Na, na. Cầm điện thoại em nhắn anh một câu: Ninh Thuận, cách Sài Gòn bao lâu? Mà sao chỗ câu em chẳng đâu thấy đâu. Hey, em đợi anh hơi lâu, mà em nói thằng đó là thằng nào mà làm con gái bà trao đảo. Thương anh nên em mới nói là anh là con rể của mama. Muốn anh nắm tay em, nói yêu nói thương em, khẽ hôn lên môi em, và rồi từ vào vòng tay anh luyến lưu nước hoa anh, ngất ngây mất môi anh, nói em là của anh, nói ta là của nhau. Yêu từ lúc xuân thì mãi đến tận già nua, mong cho trời đất ta thành để em mai được về đây. Muốn anh nắm tay em, nói yêu nói thương em, khẽ hôn lên môi em, và rồi từ vào vòng tay anh luyến lưu nước hoa anh, ngất ngây mất môi anh, nói em là của anh, nói ta là của nhau. Nói ta là của nhau. Thưa quý vị, là mới nãy lên á thì quý vị thấy là hai chú cháu có to nhỏ với nhau, cũng bàn ý các kiểu vô chật lất luôn. Giờ chú làm lại đi, chú làm lại cái ý mới nãy mà chú cháu mình nói với nhau á, cái chỗ mà cái điện thoại á chú. Rồi, cầm đi. Dạ, nè. Cầm điện thoại, em nhắn anh một câu: Ninh Thuận, cách Sài Gòn bao lâu? Đó, nó vậy đó. mà hơi bị khớp một tí thôi quý vị. Dạ. Không, Cảm nghe ơn được chú. không? Nghe được Dạ, không ạ? dạ. Quý vị nghe được không ạ? Dạ. Quý vị các bạn thân mến, ở đây thì đang nhận được rất là nhiều cái yêu cầu của quý khán giả. Có một khán giả bảo là trời, anh Thanh Điền đàn giống như là nuốt đĩa. Hay quá bé ơi, rất hay, đàn hay quá, bé Châu giọng hát quá đỉnh. Quý vị các bạn đang xem livestream có ai yêu cầu bài gì không ạ? Yêu cầu là mình chơi ngẫu hứng tại đây luôn. Thưa anh Thanh Điền với lại bé Châu, là có một khán giả đang yêu cầu một cái bài mà anh nghĩ chắc là rất nhiều người thích, đó là bài Buồn Làm Chi Em Ơi của nhạc sĩ Nguyễn Minh Cường. Không biết là mình chơi được bài đó không ta? Chú mà chơi được là con hát được á. Rồi sao chơi không? Vô rồi đó. Vô đó. Vô hả chú? Dạ vâng. Thưa quý vị, là những cái dòng nhạc này là chắc lần đầu tiên mà chú dám thể hiện trước sân khấu luôn quý vị. Mình thường đi hát nhạc trẻ không mà
Giờ là đứng trước quý vị mà hát những ca khúc này thì hơi hồi hộp một tí. Quý vị cho tất cả chúng ta một tràng tay thật to được không? Dạ, cảm ơn quý vị. Buồn làm chi em ơi, lá xanh rồi cũng phai màu. Ngỡ duyên mình bền lâu, ai ngờ lại xa cách nhau. Trăng treo trên mái đầu, tâm tư nên nâu sâu. Qua bao nhiêu dải dầu mà lại nữa qua cầu sáng ngát. Buồn làm chi em ơi, hết duyên phận cũng lơ là. Tiếc một đời dở dang, ngỡ ngàng chuyện tình trái ngang. Ai gieo bao phũ phàng cho hoa kia úa tàn. Thương số kiếp bể bàng mà cứ tránh mình qua vội vàng. Buồn lòng chi em ơi, xót xa xin gửi lên trời. Chờ ngày mưa thôi rơi, xin ơi vào người xa tắm với. Đời còn bao tương lai, lá sai vẫn kịp quay lại. Dù thời gian phôi phai, xin gói vào một tiếng thở dài. Buồn làm chi em ơi, nắng mưa nào bới gió mình. Tất cả là thiên ý, nên tình đành phải dở dang. Ai mang theo kỷ niệm, thêm bao nhiêu nỗi niềm. Theo hoa rơi bên thềm mà giữ mãi tận đây còn tìm. Buồn làm chi em ơi, xót xa xin gửi lên trời. Chờ ngày mưa thôi rơi, mang nỗi sầu lìa xa tắm với. Đời còn bao tương lai, lá sai vẫn kịp quay lại. Dù thời gian phôi phai, xin gói vào một tiếng thở dài. Buồn làm chi em ơi, xót xa xin gửi lên trời. Giờ ngày mưa thôi rơi, mang nỗi sầu lìa xa tắm với. Đời còn bao tương lai, lá sai vẫn kịp quay lại. Dù thời gian phôi phai, xin gói vào một tiếng thở dài. Dù thời gian phôi phai, xin gói vào một tiếng thở dài. Buồn làm chi em ơi. Cảm ơn bạn Chu Chu nha. Hồi nãy giờ cũng được một nửa đường rồi, thì chắc chúng ta xin phép là để cho anh Thanh Điền nghỉ giải lao ít phút. Trước khi Thanh Điền xuống thì đại diện của Vạn Phát Riverside có một cái món quà gửi cho Thanh Điền. Thanh Điền ráng được không? Dạ. Nha. Thì tôi thay mặt cho chủ đầu tư là cô Ngọc, chủ khách sạn Vạn Phát này, thấy hoàn cảnh của anh Thanh Điền như thế
thì có gửi tặng cho Thanh Điền 5 triệu. Chúc anh mau chóng lành mạnh, sức khỏe để phục vụ cho cô bác trong thời gian sắp tới. Thanh Điền cũng xin chân thành xúc động cảm ơn những tình cảm của Mạnh Thường Quân đã ủng hộ cho Thanh Điền. Thanh Điền rất là trân trọng, mang ơn. Dạ, cảm ơn anh. Dạ, cảm ơn Vạn Phát rất là nhiều. Phải nói là đây là tập thứ 2 show diễn cuộc đời diễn ra tại Cần Thơ và Vạn Phát đã hỗ trợ cho mình rất là nhiều. Và bây giờ thì Colorman xin mời quý vị và các bạn quay trở lại với chương trình show diễn cuộc đời với một cái giọng ca rất là ngọt ngào. Và mình tin chắc rằng những ai yêu thích những làn điệu trữ tình của bolero thì không thể nào mà không biết cái giọng ca của bạn này. Và nếu như các bạn nào chưa biết thì các bạn nghe một lần rồi chắc chắn là các bạn sẽ nhớ mãi. Đó là bạn Quỳnh Trang. Quý vị các bạn thân mến, mời quý vị các bạn đang xem livestream, mọi người yêu cầu một cái bài nào đó để cho Quỳnh Trang có thể là chơi ngẫu hứng với lại anh Thanh Điền nha.
Chào Quỳnh Trang, là hình như đây là lần đầu tiên mà con hát với lại chú Thanh Điền đúng không? Dạ đúng rồi, con run muốn xỉu luôn á. Tại sao con run vậy? Dạ bởi vì con nghe kể về chú rất là nhiều. Mọi người kể về chú bằng một cái giọng thán phục. Tuy là chú lâm vào cái hoàn cảnh không có được trọn vẹn như những người khác, nhưng mà bù lại là chú có một cái khả năng quá là tuyệt vời. Cho nên là mọi người ai cũng quý, ai cũng thán phục chú vô cùng. Trang. Dạ không có gì. Cũng không quên là cầu chúc cho giọng cô có Quỳnh Trang là khả ái hoài, đừng có xuống tiếng được rồi. Dạ con cảm ơn chú nhiều, chú không chê con là con mừng rồi. Đâu chê, đâu dám chê đâu. Một cái người khả ái gì dám chê, anh nói nào chê. Trời. Ở đây có rất nhiều khán giả đang yêu cầu các bài hát nè. Quốc câu giọng cổ đi em. Thôi giọng cổ yên tâm, mọi người chờ chút xíu nha, có Trúc Phương nha. Đây có cái bài này không biết, bài Nhớ Nhau Hoài của bạn Nguyễn Thanh Tuyền. Bài này hay lắm nè. Có vẻ là chú Thanh Điền cũng rất là thích bài này ha. Đó, bài này. Dạ. Có người kêu anh Thanh Điền đàn bài Qua Cơn Mê cũng hay lắm. Dạ anh Thanh Điền đàn bài nào cũng hay đó. Thôi nhớ Nhau Hoài nha. Nhớ hoài đây. Rồi nhớ Nhau Hoài ha. Anh ở nơi nào, có còn mùa xuân không anh? Rừng ngàn lá gió từng đêm nhắc nhớ thì thầm. Nắng ở trên đầu, nắng trong lòng phố, gió ở trên non, gió cuốn mây về. Sao anh vẫn ngồi mà nghe cô đơn, mà nghe nức nở trong hồn và thương đôi mắt nhỏ em buồn, vì mình thương nhau, vì mình yêu nhau nên mới giận hơn, vì mình xa nhau nên nhớ nhau hoài. Anh ở nơi nào, có còn mùa xuân không anh? Rừng ngàn lá gió từng đêm nhắc nhớ thì thầm. Mai lỡ không về chắc em buồn biết mấy, sáng nhỏ xuân xưa cũng nhớ đêm ngày. Sao anh vẫn ngồi mà nghe cô đơn, mà nghe nức nở trong hồn và thương đôi mắt nhỏ em buồn, vì mình thương nhau, vì mình yêu nhau nên mới giận hơn, vì mình xa nhau nên nhớ nhau hoài. Anh ở nơi nào,
Cảm ơn Quỳnh Trang. Dạ, con cảm ơn chú. Nhân đây thì Quỳnh Trang rất là mong chú Thanh Điền sắp tới sẽ nhận được thật là nhiều tấm lòng vàng của các mạnh thường quân trong cũng như là ngoài nước. Và con chúc cho chú lúc nào cũng có thật là nhiều niềm vui và thật là nhiều sức khỏe nha. Đây là một chút tấm lòng nhỏ nhỏ của con gửi đến chú nha. Dạ, không có gì hết. Nhỏ xíu à. Đối với cô Quỳnh Trang thì nó nhỏ lắm nhỏ, nhưng đối với Thanh Điền là rất là to lớn. Cảm ơn Quỳnh Trang rất nhiều. Rồi, cảm ơn bạn Quỳnh Trang và đặc biệt xin được gửi lời cảm ơn đến hai bạn trẻ của chúng ta ngồi ở góc bên phải của Colorman, đó là bạn Nhật Khanh và bạn Thanh Trà, hòa cùng với tiếng đàn của anh Thanh Điền đã tạo cho chúng ta có một cái không khí vô cùng tuyệt vời ngày hôm nay. Và bây giờ thì tiếp tục chương trình, mời quý vị các bạn cùng đến với giọng ca của sầu nữ Trúc Phương, Đường đến danh ca vòng cổ. Kính thưa quý vị các bạn, thì Trúc Phương là một cái giọng ca khiếm thị đã từng tham gia Đường đến danh ca của vòng cổ và đã khiến Thoại Mỹ, Thanh Hằng và Kim Tử Long hết sức bồi hồi xúc động. Cái giọng ca của bạn như thế nào mà đã làm cho các ban giám khảo của Đường đến danh ca vòng cổ phải thực sự yêu mến? Đây, mời quý vị các bạn cùng lắng nghe giọng ca của sầu nữ Trúc Phương, và qua tiếng đàn cổ, đàn tân nhưng mà qua đàn nhạc cổ của anh Thanh Điền, đây cũng là một điểm vô cùng đặc biệt. Dạ, kính thưa quý vị, hôm nay con rất là vinh dự được hát trên tiếng đàn của chú, và bây giờ con còn vinh dự hơn nữa khi mà con được phép được song ca với chú một lớp trích đoạn rất là quen thuộc, trích đoạn Tâm sự Mai Đình, còn gọi là trích đoạn Hàng Mặc Tử. Xin quý vị cho con một tràng pháo tay, con rất run. Dạ, cảm ơn. Bài rơi năm cũ đâu rồi, cho tôi sinh lại mảnh đời ngày thơ. Bài thơ em đợi em chờ, 5 năm mới có bây giờ là đây. Mai Đình, Anh Trí ơi, kể từ nay anh không còn sợ cô đơn.
hãy gọi tên anh là Hàn Mạc Tử. Hàn Mạc Tử. Ôi ba tiếng đó như trận bão kinh hoàng vừa thổi qua biển ca, chỉ đem thêm khô khan vào lòng sa mạc, làm sụp đổ tiêu tan những thành quách quy nghi trầm mặc giữa điêu tàn. Sự nghiệp thi nhân đã nằm trong số kiếp giá tràn, kể từ nay sẽ không còn ai nhớ Hàn Mạc Tử khi anh trở về sống lại với quê hương. Nửa cuộc đời anh phiêu bạt tha phương, anh đã bỏ quên cái tên mình trong trí nhớ, một cái tên mà quê hương không còn xa lạ và đã in sâu trong lòng Giả Mai Đình. Mai Đình, em đang hờn trách anh có phải không? Phải mà, anh đã tệ bạc đối với em suốt quãng đời người con gái. Từ Quy Nhơn vào đây, em chỉ mang theo một món quà nho nhỏ, đó là tên của mẹ cha, để anh không bỡ ngỡ lúc quay về. Và một bài thơ với nét chữ đã nhạt nhòa, đó là những hình ảnh mà anh còn để lại trong lòng người con gái lúc lìa quê. Nửa cuộc đời anh đem trọn cho người ta, giờ tàn phế em xin nhận về làm bảo vật. Chắc không còn ai đến đây giành giật, không lẽ đợi em mãi chịu thiệt thòi. Mai Đình, Mai Đình ơi, em đừng nói gì nữa cả, đầy đủ lắm rồi ý nghĩa của cuộc tương ngộ đau thương. Phải, Hàn Mạc Tử chỉ là một cái bút danh mà người đời có thể quên đi cái nguồn thơ đã cạn. Trong khi anh không còn đủ tâm quyết ca ngợi dần trăng sáng, khi anh đã thành phế nhân với kiếp sống tật nguyền. Bất diệt là cái tên Nguyễn Trọng Trí của anh, tên anh đã bỏ quên em đem vào hồn trinh cất giữ. Ngày xưa em đợi em chờ thật sự, bây giờ anh nói tiếng yêu em. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều ạ. Xin cảm ơn Úc Phương. Đây là bó hoa anh chú gửi tặng rồi. Rồi cảm ơn mọi người nghe anh Thanh Điền ca cổ thế nào.
Mình biết là chắc chắn là rất nhiều khán giả đang ngồi tại sân khấu này, cũng như là rất đông đảo khán giả đang xem livestream đang yêu cầu anh Thanh Điền hát nữa. Trời ơi. Nhưng mà trời ơi, Hát hồi khóc. hát hồi khóc. Rồi chú cảm ơn Đức Phương nha. Rồi từ đầu chương trình tới giờ thì tất cả chúng ta vẫn chưa nghe anh Thanh Điền có một cái bài độc tấu nào cả, bởi vì ban tổ chức chúng tôi xin dành lại cái bài đó là cái bài cuối cùng để khép lại chương trình ngày hôm nay. Thật sự là mình ngồi dưới mà mình rất là lo, gần 2 tiếng đồng hồ, thật sự là mình vô cùng xúc động, mà mình cũng nghĩ rằng chắc là có một cái gì đó rất là thiêng liêng coi như giúp đỡ mình và giúp đỡ cho cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay đi đến tới giờ phút này. Anh Thanh Điền sẽ đến với chúng ta qua một cái tiết mục độc tấu đi dọc Việt Nam, và cũng xin chia sẻ với quý vị và các bạn là với cái bản độc tấu này thì anh Thanh Điền yêu cầu là nếu mà không cho tôi đánh bài này á thì tôi không tham gia chương trình. Đó là một câu chuyện vui vui trước đó. Rồi bây giờ thì mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức cái tiết mục độc tấu đi dọc Việt Nam.
Quý vị các bạn thân mến, tiết mục độc tấu đi dọc Việt Nam vừa rồi cũng xin khép lại chương trình Show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Và bây giờ thì mình cũng xin công bố cái số tiền mà quý bà con cô bác các mạnh thường quân từ khắp nơi đóng góp cho chương trình Show diễn cuộc đời và anh Thanh Điền. Tổng tiền mặt ở tại sân khấu này 12 triệu 449 ngàn, cộng với gia đình bé Hiền Trân là 22 triệu 900 ngàn, chị Ngọc Vạn Phát Riverside là 5 triệu. Một số khách chú Châu Kiên Giang 200, chị Phương 200, và một người mạnh thường quân giấu tên 200 ngàn. Thì tổng tiền mặt thu tại sân khấu này là 41 triệu 249 ngàn. Số tiền mặt này thì mình xin phép được trao trực tiếp cho anh Thanh Điền tại đây. Ngoài ra thì số tiền chuyển khoản cho chương trình, số tiền là 68 triệu 770.752 đồng. Số tiền chuyển qua cái nền tảng Fan 8 là 7 triệu 201 ngàn. Chốt số cuối cùng, tổng cộng là số tiền ngày hôm nay bà con ủng hộ cho anh Thanh Điền 116 triệu 921 ngàn 52 đồng, cộng thêm 5 triệu của chương trình trên tay của Coleman nữa là 122 triệu đồng cho show diễn cuộc đời của anh Thanh Điền. Rồi đây em gửi anh số tiền mặt là 41 triệu, rồi cộng thêm là 5 triệu của Coleman ở đây nữa nha. Rồi hồi nãy hình như có một cái phong bì nhét túi nữa đúng không, của bạn Quỳnh Trang đó phải không? Rồi bây giờ chỉ là rất cảm ơn mạnh thường quân ở gần xa đã ủng hộ cho Thanh Điền. Thanh Điền không biết nói gì hơn, bây giờ chỉ cầu chúc cho quý vị khán giả gần xa làm ăn thịnh vượng cho tới hết chương trình luôn. Hết chương trình, hết chương trình. Hết 100 năm đi ha, hơn 1000 năm đi. Rồi quý vị các bạn đừng quên đón xem chương trình Show diễn cuộc đời vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Rồi hẹn gặp lại quý khán giả đến với Show diễn cuộc đời của tuần tới nha. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ cho đời vui. Chủ đề chính của đêm diễn ngày hôm nay, lời của Tre. Nhân vật chính của ngày hôm nay đó chính là thầy Nguyễn Trường. Bóng người cha già và trên vần trắng số nhau những nếp nhang như mình chứng là cha đã vì con gồng gánh. Ai mua giùm tôi Chúa bác hãy ghé lại nơi đây. Trời đất có là mẹ ơn mình từ khắp nơi trong ngôi nhà. Xuân yên hòa trong nắng mai người có thấy. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người phần tâm tôi muôn kiếp vương tơ cho đời